Bạn gái chia tay tôi. Con làm ra vẻ nghiêm trọng, nói rằng thân phận thật sự của cô ấy là một nàng tiên cá. Phải quay về biển sinh con cho tôi. Nửa năm sau, tôi dẫn đối tượng hẹn hò về nhà. Thì thấy một chiếc đuôi khổng lồ trong bồn tắm. Nàng tiên cá mắt đỏ hoe. Những viên ngọc trai nhỏ rơi lộp độp xuống đất. Tôi vất vả sinh con cho anh. Vậy mà anh lại dẫn người khác về nhà. Đã nửa năm kể từ khi tôi và Lưu Như Yên chia tay. Trong nửa năm qua, tôi lục tung cả Kim Thành, cũng không tìm thấy chút tin tức nào về cô ấy. Tâm trạng từ buồn bã ban đầu chuyển thành giận dữ. Tôi không giận vì cô ấy muốn chia tay hay rời đi, mà giận vì từ đầu đến cuối cô ấy không muốn thành thật đưa ra lý do. Thậm chí để lừa tôi, cô ấy còn bịa ra thân phận nàng tiên cá cho mình. Nàng tiên cá ư?